Cảm ơn các bạn đã xem video. Mọi ý kiến đóng góp về nội dung của video, các bạn vui lòng để lại comment ở bên dưới. Qua đó, mình sẽ dần dần hoàn thiện ở các phần tiếp theo. Nếu các bạn thấy video nào hữu ích, các bạn nhớ nhấn like để ủng hộ mình và chia sẻ cho mọi người cùng biết. Và các bạn cũng đừng quên nhấn nút đăng ký và biểu tượng cái chuông ở bên cạnh chưa đăng ký để nhận thông báo khi mình tải video mới lên. Xin cảm ơn.